Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 227, sau khi Thạch Hạo chọn tiên cổ pháp tu luyện, anh ấy ngay lập tức khiến mấy vị trưởng lão phải bất ngờ. Điều này cũng bởi con đường tu luyện tiên cổ pháp là vô cùng khó khăn. Chính vì lý do đó, hai vị trưởng lão đã liền khuyên Thạch Hạo suy nghĩ lại. Đáng tiếc Thạch Hạo đã quyết, nhất định sẽ không quay đầu lại. Đến lượt những người khác, bọn họ nhìn Thạch Hạo như vậy cũng quyết định đi theo. Chớp mắt, đã có rất đông người chọn học tiên cổ pháp, trong đó có cả Thanh Y và Nguyệt Thiền cùng Vương Hy và những người cực kỳ mạnh mẽ. Đến đây khi đã chọn xong, vị tam trưởng lão dặn dò mọi người một chút. Sau đó, ông liền dẫn đám người học tiên cổ pháp rời đi. Không lâu sau, mọi người bây giờ đã ở tại một nơi tràn đầy linh khí rất thích hợp cho việc tu luyện pháp môn tiên cổ. Đến đây, vị tam trưởng lão cũng liền giảng giải cho mọi người hiểu về pháp môn tiên cổ, đồng thời cũng nói cho họ biết cách tu luyện. Theo ông, đầu tiên, mọi người sẽ phải bắt đầu học chữ viết tiên cổ, bởi vậy mà giữa không trung từng văn tự cũng được ông vẽ ra. Chẳng mấy chốc, đã có hàng ngàn ký tự được vẽ ra, bao trùm khắp nơi này khiến mọi người kinh ngạc. Xong xuôi, ông lại tiếp tục giảng giải cho mọi người nghe về pháp môn tiên cổ và ý nghĩa sâu xa của nó. Tiếp theo, sau bài giảng chính là phần thực hành. Rất nhanh, từng người cũng bắt đầu việc ngộ đạo và khắc ra chữ cổ tương ứng với đạo pháp của mình. Chớp mắt vài ngày trôi qua, chỉ thấy mỗi người đã chọn cho mình một nơi để tu luyện. Thế nhưng, việc tu luyện của họ cũng không dễ dàng. Trong lúc đó, đã có không ít người không thể ngộ đạo mà bị phản phệ. Tuy nhiên, với những người tư chất thông minh, rất nhanh đã có người thành công. Nhất thời, lấy họ làm trung tâm, quanh người từng ký tự cổ cũng phát sáng. Những ký tự cổ này đều liên quan tới thứ mà họ sẽ đi trên con đường ngộ đạo. Cứ thế chẳng bao lâu, đã có rất nhiều người thành công vẽ ra từng ký tự cổ, khiến tam trưởng lão không khỏi kinh ngạc vì thiên phú của bọn họ. Tiếp theo sau một giai đoạn thời gian, tất cả đã có thu hoạch cho mình, mọi người mới dừng lại. Tam trưởng lão lại tiếp tục giảng giải cho học viên của mình biết thêm rất nhiều thông tin nữa. Đến đây, khi đã học xong lý thuyết, mọi người bắt đầu vào việc thực hành. Rất nhanh, trên trời cao đã xuất hiện một cái lò luyện màu tím tỏa ra khí tức quỷ dị. Chỉ cần đi vào trong đó, mọi người có thể khiêu chiến với nhau. Bởi vậy mà trong phút chốc, nơi đây đã bắt đầu có người nổi lên sát ý. Trong tình huống đó, một vài tên liền có ý định khiêu chiến Thạch Hạo. Đáng tiếc, Thạch Hạo lại không thèm tiếp, anh ấy liền để Mạc Đạo ra tay giao thủ với đám người kia, còn mình đứng ngoài quan sát. Cứ như vậy, dưới sự mạnh mẽ của Mạc Đạo, có không ít kẻ đã bị hắn đánh bại. Tuy nhiên, đám người muốn khiêu chiến quá đông khiến Thạch Hạo phải ra tay giàn mặt. Và rất nhanh, chỉ đánh ra vài đòn cơ bản, vài tên yếu ớt đã liền bị Thạch Hạo tẩn trong một trận, thân hình bị chấn bay ra xa. Đến đây, vài thiên kiêu chi tử đã để ý đến Thạch Hạo nhiều hơn. Bởi vậy, sau những lời khiêu khích, anh ấy quyết định sẽ chiến với Vương Hy. Không lâu sau, hai người đã cùng nhau có mặt ở tại một không gian rộng lớn. Vừa gặp nhau, hai người đã liền cùng nhau võ mồm hết sức quyết liệt. Trong không gian này không có người quen, Thạch Hạo cũng chẳng kiêng kỵ gì nữa. Cuối cùng, kết thúc một hồi khẩu chiến, cũng là lúc trận đấu bắt đầu. Nhất thời, chỉ thấy từng cánh hoa tiên đạo lúc này đã phủ kín trời, nhìn nhau bằng ánh mắt sắc lẹm, hai người đã lập tức lao vào nhau giao chiến. Cầm kiếm trong tay, Vương Hy phóng người lên, trong tay cô ta, kiếm ý không ngừng vung về phía Thạch Hạo. Đáng tiếc, mỗi đòn đánh ra nó đều trật nhịp, tất cả đều không thể gây hại cho anh ấy. Và sau một hồi, Thạch Hạo mới đánh trả. Chỉ giao phong vài đòn, chớp mắt Vương Hy đã không chống trả nổi công kích như vũ bão tới từ nam chính của chúng ta. Tiếp theo chỉ thấy bụp một tiếng, thân thể Vương Hy đã bị Thạch Hạo đánh bay về phía xa, trên miệng lập tức thổ huyết, phải rất khó khăn mới đứng vững. Đến đây, nữ nhân kia tức giận, cô ta cầm lên chớp mắt không trong tay, cây kiếm màu đen xuất hiện rồi liền chém ra, không gian bảo thuật thi triển. Thấy cô ta lấy ra thanh kiếm tiên kim hắc ám, Thạch Hạo cảm thấy thứ đó rất tốt, đối diện với nó, anh ấy liền vung tay. Nhất thời trong tay Thạch Hạo, từng ký tự phù văn sáng lên, ngay sau đó, anh ấy liền mở ra một lỗ hổng hư không. Từ trong đó, một bàn tay khổng lồ liền hiện ra rồi chụp thẳng về phía đối thủ. Ngay lập tức, Vương Hy phải toàn lực chống đỡ. Ầm một tiếng, rốt cuộc thì bàn tay kia cũng nổ tung. Đến đây Vương Hy lập tức thi triển ra một đòn mạnh nhất của mình muốn kết liễu Thạch Hạo. Đáng tiếc, nhìn cô ta như vậy nam chính vẫn chẳng hề sợ hãi. Nhất thời, anh ấy liền để lộ ra chân thân của mình. Sau đó trên người mình, bảo thuật liễu thần kết hợp với côn bằng và chu tước hiện ra, uy thế ngập trời bạo phát. Theo bàn tay Thạch Hạo khẽ động, nó liền phóng về phía Vương Hy, hai đòn toàn lực va chạm, không gian nơi đây như nổ tung. Để rồi cuối cùng, chỉ thấy Vương Hy thân thể thổ huyết lập tức rút lui, hiển nhiên là bại trận. Và liệu rằng tiếp theo, đối thủ của Thạch Hạo sẽ là ai? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!